Dưới ánh đèn vàng ấm áp của căn phòng nhỏ, tiếng khóc eo oe của bé ong vang lên mỗi khi tôi bước lại gần. Hôm ấy vợ tôi vừa sinh xong, mệt mỏi nhưng vẫn mỉm cười yếu ớt khi đưa con gái bé bỏng vào lòng. Tôi háo hức vươn tay ra, để anh bế con cho em nỉ một chút. Thế nhưng chỉ vừa sang tay tôi, bé ong đã nhoài người, khóc toáng lên, đôi mắt nhỏ xíu đỏ hoe tìm kiếm mẹ. Chắc nó thích mẹ hơn, anh chưa hợp với con rồi. Tôi cười gượng, cố che giấu nỗi buồn và vụng về của một người cha lần đầu. Vợ tôi mệt mỏi vuốt ve lưng con, giọng khàn khàn. Chưa đâu anh, con chỉ chưa quen thôi, mà em cũng mệt lắm rồi. Những ngày đầu thật sự là thử thách. Vợ tôi như một chiến binh thầm lặng. Dù vết mổ còn đau rát, dù cơ thể kiệt sức sau 9 tháng mang nặng, và cuộc vượt cạn suýt chạm cử tử, cô ấy vẫn thức trắng đêm vắt sữa, vẫn nhịn đói để cho con bú xong mới dám ăn một miếng. Còn tôi, dù rất muốn chia sẻ, nhưng mỗi lần bế con là một lần bé khóc, mỗi lần ru con là một lần tôi lúng túng, không biết phải làm sao. Tôi từng nghĩ, thôi kệ, để mẹ lo, mình chỉ phụ giúp khi rảnh. Nhưng nhìn vợ gầy đi trông thấy, đôi mắt thâm quầng vì thiếu ngủ, tôi đau lòng lắm. Rồi tôi quyết định thay đổi, không còn chờ vợ giao nhiệm vụ nữa. Mỗi tối, tôi chủ động ngồi bên vợ, học cách bế con sao cho đúng tư thế, học cách ru bằng những giai điệu ngọt ngào, học cách thay bỉm mà không làm con khó chịu. Tôi dành thời gian chơi với con mỗi ngày, dù chỉ là những phút ngắn ngủi. Tôi nhìn vào mắt con, thì thầm những lời yêu thương, để con cảm nhận được bàn tay ấm áp và trái tim đang cố gắng của bố. Có những đêm con quấy khóc, vợ tôi mệt đến mức không đứng nổi. Tôi đã bế con đi lại trong phòng, vừa ru vừa hát những bài hát vụng về. Ban đầu con vẫn khóc, nhưng dần dần tiếng khóc nhỏ lại. Rồi một ngày khi tôi bế con lên, bé ong không khóc nữa. Con nín bặt, đôi mắt to tròn nhìn tôi chăm chú, rồi khẽ cười. Khoảnh khắc ấy, nước mắt tôi suýt rơi. Vợ tôi đứng từ xa nhìn, mỉm cười hạnh phúc, giọng run run. Anh làm được rồi. Hôm nay bé ong đã lớn hơn. Mỗi khi tan sở về, tôi vừa mở cửa là hai mẹ con đều reo lên. Con bé chạy ùa vào lòng tôi, ôm chặt cổ bố, cười khanh khách. Vợ tôi nhìn chúng tôi, mắt long lanh. Nhờ anh kiên nhẫn mà giờ con chỉ thích bố thôi. Tôi hiểu ra rằng chăm sóc con không phải là ca trực chia giờ. Đó là hành trình xây dựng tình yêu và sự tin tưởng. Người mẹ đã cho con sự sống bằng máu thịt của mình, còn người cha phải dùng trái tim và sự hiện diện mỗi ngày để con cảm nhận được rằng bố luôn ở đây, luôn yêu con vô điều kiện. Một gia đình hạnh phúc không phải là bố làm việc, mẹ chăm con, mà là cả hai cùng nhau, tay trong tay, cùng xây nên những kỷ niệm ấm áp cho con. Và tôi, một người cha, đã học được bài học lớn nhất. Tình yêu thương không phải chờ đến khi rảnh rỗi mới có, mà là chọn ở bên con mỗi ngày một chút, bằng tất cả sự chân thành.